Vào ngày 3 tháng 2 năm 2025, chủ xe ở Cà Mau đã giải thích về một clip dài 16 giây được đăng trên mạng xã hội, cho rằng xe của họ nhồi nhét khách. Theo báo cáo từ Hợp tác xã Dịch vụ Vận tải Thủy bộ Vạn Thành, vào mùng 4 Tết, xe xuất bến với tổng số 42 hành khách, không vượt quá số lượng quy định. Chủ xe cho biết, trong ngày Tết, nhiều gia đình đi cùng trẻ nhỏ nhưng chỉ mua vé cho người lớn. Khi xe chạy, một số hành khách đã nhường ghế cho trẻ em ngủ và ngồi xuống lối đi. Điều này dẫn đến tình trạng một số hành khách không còn ghế để ngồi và phải ngồi ở lối đi, gây ra hình ảnh trong clip. Sự việc đã thu hút sự chú ý lớn từ cộng đồng mạng, với nhiều ý kiến trái chiều về chất lượng dịch vụ của nhà xe này.